เ
rồi một con diode. Như vậy là có một cái một con mạch, một con ổn áp là 9V, như là ổn áp chỉ 3 chân rồi thì tự câu ra luôn. Nhưng có lẽ là cái mạch công suất này nó có một con bốc phét này này.